Rồi, ok, mình sẽ bắt đầu nhá. Đổi app hay không, cái kia nó cứ quay quay, cô không share được màn hình. Nào, cô chữa bài tập về nhà trước nào. Number one. Bài này mình sẽ chọn các lấy liên từ cho câu đúng không? Câu 1 nào. Vâng. Number one. N nào. He's overweight. Yet or and. Anh ta bị tăng cân, tuy nhiên là anh ta vẫn tiếp tục ăn. Yet, mình có từ yet là tuy nhiên đó. Tuy nhiên anh ta vẫn tiếp tục ăn nhiều bánh ngọt và biscuit. Number 2. I have drunk 6 cups of coffee today. So yes, so I have got a headache. Number 3. The lesson finished. And yes, and every went home. Number 4. We are making good progress. But number 5. The climate is getting warmer. Thời tiết đang trở nên nóng hơn. Maybe it's natural. And Or hoặc có thể là do tự nhiên hoặc có thể là do chúng ta gây ra. Number 6. Maria didn't do any revision. She didn't pass this exam. So yes. Number 7. To get to Vancouver, you can fly. Or you can buy. Yes. Lựa chọn một trong hai, mình sẽ dùng or. Number 8. I'm afraid of heights. Tôi sợ độ cao. I appreciate the view from the top building. Cô có từ yet, tuy nhiên. Tôi sợ độ cao, tuy nhiên là tôi rất là thích những cái nơi mà có độ cao trên đỉnh tòa nhà. Number 9. It isn't in a very nice part of town. But, đúng rồi, hai cái này nó trái ngược nhau, mình sẽ dùng but. Number 10. I found it hard to follow what the weather was saying. Cô cái Eventually. Cái này là lost concentration, là mất tập trung. Nó bị liền vào nhau ấy, nó phải vạch ra là lost concentration. Tôi thấy rất là khó để follow theo những cái mà giáo viên đang nói. Và vì vậy tôi bị mất tập trung, đúng không? Rồi, ok. Nào, mình sẽ sang bài ngày hôm nay nhé. In the previous lesson, buổi hôm trước thì chúng ta đang học về cái gì nhỉ? Chúng ta đang học về các cái liên từ, đúng không? Conjunction. Các cái liên từ của chúng ta là and, but, also, yet. And, but, also, yes, grammar. Rồi mình sẽ cùng với nhau sang bài ngày hôm nay. Communication. Now, first I have a picture here. Look at here, how many pictures are there? There are 8 pictures. Yes, and can you look at here? I have extra vocabulary for you. Can you write the name of the pictures? What are things in the pictures? Picture 1, what is this? Little purple. Bamboo. Bamboo. Yes. Number 2.
is green rice. A green rice. Number 3. Number 3. Cái này hơi khó nhìn nhỉ. Number 4 xem nào. Coconut. Coconut. Number 5. Chúng ta có bánh pía. Thì bánh pía trong tiếng Anh thì nó cũng có, thì bạn sẽ dùng là pía cake cũng được. Pía cake. And number 6. Carpet hen. Number 6 là gì nhỉ? Number 6 là hình ảnh gì đây? Này, một người đang cầu nguyện đúng không? Vậy thì con còn nhớ cái động từ cầu nguyện là gì không? Chúng ta có từ pray nè. Pray là cầu nguyện nè. Number 7 là gì? Number 7. Đèn lồng. Đèn lồng chúng ta có floating lantern này nè. Floating lantern là đèn lồng mà nó nổi. Đến xong number 8. Number 8. Dragon boat race. Cái cuộc đua thuyền rồng. Cái hình ảnh số 3 nhìn trông nó hơi khó nhìn nhưng nó là cái potatoes. Quả củ khoai. Khoai lang kém. Nó là khoai lang thôi. Khoai lang thôi. Potatoes. Số 2 chúng ta có green rice flakes là cốm. Tên gọi khác chúng ta có thể dùng là cốm. Thì trong tiếng Anh thì người ta có thể dịch là green rice flakes, hoặc con có thể nói là cốm được, bởi vì đấy là một cái món ăn mà chỉ có Hà Nội hoặc là chỉ có Việt Nam có, đúng không? Số 1 chúng ta có bamboo archway, cái cổng chào hình cổng chào làm bằng cái gì nhỉ? Cái tre đúng không? Cái tre. Và số 6 mình có clap hand, tức là chắp tay ấy. Chắp tay để cầu nguyện cho cái từ praise, đúng không? Hành động chắp tay. Now, can you look at the pictures? And do you know the festival at which they appear? Do you know the festival at which they appear? What past festival have them? Có cái lễ hội nào mà có xuất hiện những cái này không nhỉ? Con thử kể tên cho cô những cái lễ hội mà có biết. Mà có xuất hiện những cái hình ảnh này. No. No, yes, it's so difficult. Now, can you listen? Listen the record and check what is the festival here. Mình sẽ nghe xem là cái lễ hội này là lễ hội gì nhá. Now let's start. Communication. Activity 2. Now listen to an interview between a TV reporter and a man about a festival to check your answers. Good morning. Can I ask you some questions about this festival? Yes, of course. What is the festival called? Okbombop. It's held by our ethnic group in Sopchang on the 14th and 15th evenings of the 10th lunar month. Who do you worship at the festival? And what is the name of the festival? What's the name of the festival? What's the name of the festival? Cái này nó là tiếng địa phương nên nghe hơi khó, mình nghe lại cho cô xem là tên lễ hội. What is the festival called? Okbombop. Okbombop là tên của một cái festival. Đó. Hay là nó diễn ra ở đâu nào? Where's the It's held by our ethnic group in Sopchang on Where? Sóc Trăng. Yes, it's in Sóc Trăng. It's very
different from different ways that with us, right? Là mình chuyển sang phần tiếp theo nhé. Vẫn là bài nghe này. Chúng ta sẽ có một cái bảng gồm có where, when, who is worship, and what activity in the festival. And you listen again and fill the table. Okay, are you ready? Already. Yes, you have to listen twice. Mình sẽ nghe 2 lần theo phần này nhé. Communication. Activity 2. Now listen to an interview between a TV reporter and a man about a festival to check your answers. Good morning. Can I ask you some questions about this festival? Yes, of course. What is the festival called? Ok Bom Bop. It's held by our ethnic group in Shopchang on the 14th and 15th evenings of the 10th lunar month. Who do you worship at the festival? Our moon god. We thank him for giving us a good harvest and plenty of fish in the rivers. What do you do during the festival? First, we have a worshipping ceremony at home, under the bamboo archway or at the pagoda. When the moon appears, the old pray to the moon god and the children raise their clasped hands to the moon. Sounds great. So what are the offerings? Green rice flakes, coconuts, potatoes and pear cakes. Do you do any other activities after that? Sure, then we float beautiful paper lanterns on the river, and the next evening we hold thrilling dragon boat races. Okay, can you listen again? Communication. Activity 2. Now listen to an interview between a TV reporter and a man about a festival to check your answers. Good morning. Can I ask you some questions about this festival? Yes, of course. What is the festival called? Ok Bom Bop. It's held by our ethnic group in Shopchang on the 14th and 15th evenings of the 10th lunar month. Who do you worship at the festival? Our moon god. We thank him for giving us a good harvest and plenty of fish in the rivers. What do you do during the festival? First, we have a worshipping ceremony at home, under the bamboo archway or at the pagoda. When the moon appears, the old pray to the moon god and the children raise their clasped hands to the moon. Sounds great. So what are the offerings? Green rice flakes, coconuts, potatoes and pear cakes. Do you do any other activities after that? Sure, then we float beautiful paper lanterns on the river, and the next evening we hold thrilling dragon boat races. Okay. Number 1, where is it? Where is the festival? In Sopchang. Yes, in Southern. When? When is the festival Yeah. held in? When? Good morning. Ok Bom Bop. It's held by our ethnic group in Shopchang on the 14th and 15th evenings. When? 14 and 15. 14 and 15 evening Of the 10th lunar month. of the 10 lunar month, vào ngày 10 của tháng âm lịch. Okay. Who is worship? Ai được thờ ở đây nhỉ? Who is worship? Who do you worship at the festival? Who is worship? Our moon god. Is Moon moon god Moon là god. thần mặt trăng đúng không? Moon god. And what activities? We have 3 activities. What activities?
in a festival? What activity is a festival? Now, can you listen and check? We thank him for giving us a good harvest and plenty of fish in the rivers. What do you do during the festival? What do you enjoy in the festival? First, we have a worshipping ceremony at home, under the bamboo archway or at the pagoda. When the moon appears, the old pray to the moon god, and the children raise their clasped hands to the moon. Sounds great! So what are the offerings? Green rice flakes, coconuts, potatoes, and pear cakes. Do you do any other activities after Activities, có nghe từ activity chưa? Vâng. Rồi, mình nghe thêm có hoạt động gì nữa? that? Sure, then we float beautiful paper lanterns on the river. Đầu tiên là gì? Thăm Floating lanterns. Chúng ta sẽ thả những cái đèn hoa đăng ấy. Mình gọi là đèn hoa đăng đấy ạ. Floating lantern. And the next evening, we hold thrilling dragon boat races. Nó còn gì nhỉ? Have a worship ceremony này. Floating paper lantern và hold dragon. Yes, chúng ta sẽ đua thuyền rồng này, thả những cái đèn hoa đăng và làm lễ thờ cúng moon goat. Now, about the next part is the reading part. Can you look at the two pictures? Where is this? What is a festival here? Two pictures. What is the festival? This Hùng King Temple Festival and Hương Pagoda Festival. Yes. And can you tell me where is Hùng King Temple Festival? Do you know that? Where is Hùng King Temple Festival? Nó không biết. Vua Hùng thì ở đâu nhỉ? Có nhớ không? Đền thờ vua Hùng. Phú Thọ province. Right? Yeah. Yes. What are the people doing in each picture? What are the people doing in each pictures? They are brave. They are praying or they are Praying. worshiping. Worshiping, họ đang thờ cúng đúng không? Nó có từ worshiping. And number two, who do people worshiping at the Hùng King Temple Festival? Who do people worship? Hùng King Festival Temple. Đền Hùng thì người ta sẽ thờ ai nhỉ? Vua Hùng. Người ta sẽ thờ vua Hùng. Chúng ta có vua Hùng là Hùng Kings. Đó, chúng ta sẽ có 18 vị vua Hùng, đúng không? Number 3. Who do people worship at the Hương Pagoda Festival? Do you know that? Con có biết là chùa Hương thì thờ ai không? No. No. Ở các chùa thì đa số là chúng ta sẽ có cả thờ Phật đấy. Thế thì bây giờ mình sẽ cùng xem là thông tin ở bài tiếp theo xem là chùa Hương sẽ thờ ai nhé. Now, can you read the information about this festival and check ideas? Ở đền Hùng thì họ thờ ai nhỉ? Người ta sẽ thờ ai ở đền Hùng? Trong bài này, con tìm cho cô thông tin. Hùng King. Yes, Hùng Kings, who are the founders and also the first emperors of the nation. Người ta sẽ thờ những cái vị vua Hùng này và những cái vị vua Hùng đầu tiên mà đã khai sinh ra quốc gia của chúng ta. Vậy thì người ta thờ ai ở chùa Hương nhỉ? Who do people worship? They worship brother. Brother là Phật đấy ạ. Thờ Phật, thường thì ở chùa Hương thì chúng ta sẽ thấy là có một cái tên gọi khác, đấy là
Tên gọi khác của chú Hương ở đây trong bài này đáp đấy là gì nhỉ con? The Buddha His Festival đúng không? Buddha His Festival. Hay là mình còn có thể dùng để thờ Phật này. Mình dùng câu này là worship Buddha. Ok. Rồi nào. When you look at the exercise here, you find the words and the meaning of the words. Để một chút nha. Now, can you find out the words or the phrases in the passage? Now, the first king. Mình tìm từ king cho cô ở trong đoạn văn này nào. Và nó có nghĩa là gì? What does this mean? vua. À, vua đúng không? The king là vua. Number 2, includes as an important part of something. Includes as an important part of something. Nó bao gồm một cái phần quan trọng của cái gì đấy. Mình sẽ có từ nào nhỉ? Từ king, cô xin lỗi, cái phần từ đầu tiên, cái từ king ấy thì nó cũng có nghĩa với từ nào trong bài? Nhà vua rồi. Vậy thì... đúng rồi, cái từ king đấy thì nó cùng nghĩa với từ nào trong bài này? Có một từ cùng nghĩa với từ king này trong bài này. Cô có từ emperors là hoàng đế, đúng không? Hoàng đế và nhà vua thì nó sẽ cùng nghĩa với nhau. Rồi, vậy thì từ nào có nghĩa là một phần quan trọng nào? Includes as an important part of something. Bao gồm cái phần quan trọng của cái gì đấy. Từ nào mang nghĩa như thế nhỉ? Can find out that? Con tìm thấy từ đấy không? Quan trọng của một cái gì đó. Thế là bên mình đến câu thứ 3 nhé, cho nó dễ. Thứ 3 này, interesting or full of fun. Full of fun, từ nào nghĩa là full of fun? Joyful. Next. Number 4, from abroad. From abroad. Which word? From abroad. Là nước ngoài, từ nước ngoài. From abroad là từ nước ngoài. Vậy thì nước ngoài trong cái đoạn văn này mình có từ nào? Này, cô có từ from overseas. Overseas là từ nước ngoài đấy. From overseas. Yeah. Number 5, going for a long walk. Going for a long walk. Going for a long walk tức là phải đi bộ, rất là đi bộ đường dài. Đi bộ đường dài là gì? Going for a long walk is the hiking in the mountains. Hiking in the mountains thì là going for a long walk, là đi bộ lên trên núi. Hiking in the mountains. Number 6, natural surroundings.
Cảnh quan thiên nhiên xung quanh à? Natural surrounding. Which word mean that? Từ nào có nghĩa là cảnh quan xung quanh? What? What words? It's the beautiful scenery. Beautiful scenery. Nào, let's check. Từ đầu tiên chúng ta có từ emperor là hoàng đế thì đồng nghĩa với từ là kings. Từ thứ hai chúng ta có từ feature là đặc trưng ạ. Đặc trưng. Joyful from overseas hiking the scenery. Okay. Now, can you read the passage again and answer the question? Can you tell me when does the Hùng King Temple Festival take place? When does the Hùng King Temple Festival take place? Thế cô sẽ check nốt lại cái này, cô chuyển sang cái phần bài đọc để cho con tìm. Nào, cô move sang phần bài đọc nhé. Nào, when does the Hùng King's Temple Festival take place? Temple Festival. Nào, đọc cho cô nào. The Hùng King Temple Festival takes place from the 8th to 11th day of the third lunar month. Okay. Không có in phú thọ nha, người ta chỉ hỏi when ạ. Number 2. What is included in the offerings of Hùng King? What is included in the offerings of Hùng King? Offerings tức là sự dâng hương. Trong cái offerings mà ở đền Hùng ấy thì có những cái gì con? What is included in the offerings? Tìm nó có từ offerings nào? Thấy từ offering chưa? Người ta sẽ dâng cái gì nào? Người ta sẽ dâng cái gì lên vua Hùng ạ? What is included in the offerings? Offering is specialties such as cake, cake, and 5 food trade to the kings. The king. Next question. Number 3. Why is it joyful to go to the Hùng King Temple Festival? Why is it joyful? Why is it joyful? Because joyful activity. Tại sao ở đây nó còn yes, because there are including painting, swing, land dance, wrestling and swan singing performance. Yes. Next question. What do people do to worship Buddha at the Hương Pagoda festival? What do people do to worship Buddha at Hương Pagoda? What do people do? Mọi người làm gì nhỉ? Thờ Phật thì mọi người làm gì đây? These two come over the country and from overseas. Join the procession and make Make offerings of
incense, incense, flowers, flower, fruit, and candles candle to to worship Papa at other the pagoda. other pagoda. Good. Number 5. Which of the activities at the Hương Pagoda Festival do you like most? Do you like most? Which activities in the Hương Pagoda's festival you like most? People enjoy activities at No, you this like most. You like most. Con thích nhất. Cái hoạt động ở chùa Hương nào mà con thích nhất? Trong những cái mà người ta đang liệt kê đấy. You say I like. Đấy, chúng ta có các hoạt động ở đây này. Như là hiking, worship Papa. or taking photos này. Nó có 3 hoạt động nhé, đúng không? Có thể con nói là I like worshiping Worshiping Buddha and at the pagoda and taking photos. Taking photos. Okay. Yeah. Of the beautiful. Rồi, mình chuyển sang bài tiếp theo này. These are the answers. Now, can you answer the question again? Mình trả lời lại câu hỏi của cô nào. Number 1. When does the Hùng Kinh Temple Festival take place? The Hùng Kinh Temple Festival takes place from the 8th to 11th day of the third lunar month. What is included in the offering to the Hùng King's? Incense, specialties such as bánh chưng, Nửa âm cho cô nào. Nửa âm cho cô. Such as bánh chưng, bánh dày, and 5 food trays. And number 3, why is it joyful to go to Hùng Kinh Temple Festival? Because there are many joyful activities, including bamboo swings, lion dance, wrestling, and swan singing performance. Swan singing performance. Number 4, what do people do to worship Buddha at the Hương Pagoda Festival? People join the procession and make offerings of incense, flowers, and candles. Nào đọc lại cô nào. Flowers. Okay. Now speaking, you have 2 options. Go to the Hương Pagodas or go to the Hùng Kinh Temple. And what you have to decide the following. Number 1, which place do you prefer to go to? And explain your choice. Which place do you prefer to go to? Hương Pagoda or Hùng Kinh Temple? You say I prefer. Go to Hương Pagoda. Cô viết lại cho bằng câu này nhé. I prefer go to Hương Pagoda. Okay. And why? Because I like worshiping and take photo taking photo of the beautiful photos of beautiful scenery
Scenery. Okay. And number 2, what thing you should take with you? What thing you should take with you and why? What thing you should take with you? What do you bring? What do you bring when you go to the Hương Pagoda? Con sẽ mang gì khi con đến chùa Hương? What do you bring? You say, I bring. I bring When you go to Hương food Pagoda. tray. I bring a fruit tray. That's it. A fruit tray. 5 fruit. Không cần 5 đúng không? Chỉ là 5 fruit tray. What else? Incense. Incense? Yeah. Did you bring incense? Yes or no? Yes. Yes. And what else? Cái hương ấy à? Hương là incense rồi con. Hương là incense rồi. What else? Anything else? No. No. And why? Why did you bring them? Because? Why? Because? Tại sao con lại mang theo những đồ này nhỉ? Why? Why do you bring a fruit tray and incense when you go to Hương Pagoda festival? Because I worship. I want to. Worship. Tôi muốn thắp hương đúng không? Thì phải là want to worship the Buddha. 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 Yes. And what else? Tại sao nhỉ? Ngoài việc là muốn thắp hương cho Phật ra thì chúng ta còn gì nữa? Nó là 2 thứ nó rất là quan trọng khi mà con để đây đúng không? Con chỉ nói như là there are 2 important đồ vật là gì? Thing when I go to the Hương Pagoda. Now, okay, can you say it again? Con nói lại cho cô cái bài nói của mình nào. I prefer go to Hương Pagoda because I like worshiping and taking photos of beautiful scenery. I bring a fruit tree and incense. Con thể dùng là and incense. Yes. Because I want to worship the Buddha. They are 2 important things when you go to the Hương Pagoda. Yes, very good. Now, that's enough for today. And can you tell me what have we learned today? Today we learn about the
hương, pagodas, and Home King yes, Temple Festival that's good. and Home Pagoda Festival. Yes, and you have to learn how to talk about the festival that you like or you don't like, and what thing you bring when you go to the festival. Về nhà thì con sẽ học lại cho cô những cái từ vựng này và những cái gì nào? Cấu trúc nào, cấu trúc buổi trước chúng ta đang học là cái gì đây? Chúng ta học về gì đây? Chủ điểm ngữ pháp của bài này chúng ta học về gì nào? Liên từ đúng không? Conjunction. And, but, or, so và yet. Mình sẽ học lại cho cô cái đấy nhá. Đây là cô thử hỏi lại một chút về cái từ vựng của cái bài này xem nào. Nào. Picture 1. What is this? This ceremony. Ceremony. Picture B. Procession. No, B. Okay. Anniversary. Lễ kỷ niệm anniversary. C. Procession. Reunion. Sự tái hợp, sự tái ngộ, gặp mặt. Reunion. D. Procession. Profession. Sự đám rước đúng không? E. Carnival. F. Performance. Okay, performance. Về nhà học lại cho cô những từ này nhá. Đang bị nhầm the anniversary và reunions. Okay. Và về nhà học lại cho cô những cái bài cấu trúc ngữ pháp và từ vựng bài này thôi. Buổi sau chúng ta sẽ cùng với nhau tiếp tục nhá. Buổi sau thì con sử dụng luôn cái Zoom này cho cô nhá. Vâng. Cái Zoom này nó lại quay lại được rồi, mình quay lại sử dụng Zoom. Okay. Do you have any question? So, No. And see you next time. Goodbye. bye bye teacher. Bye.